Cô Ben TV xin chào các bé. Hôm nay cô Ben có bộ đồ chơi mới. Đó chính là bộ đồ chơi công trường. Wow, có hai chú công nhân này và rất nhiều xe công trường. Wow, đây chính là xe tải, xe ben. Wow, đây là xe, đây chính là xe trộn bê tông. Wow, máy bay trực thăng. Công trường có cả máy bay trực thăng luôn này. Xe máy, wow, xe mô tô. Đây là chiếc xe mô tô và rất nhiều dụng cụ. Bây giờ cô Ben sẽ mở bộ đồ chơi này nhé. Rất nhiều bộ đồ chơi luôn. Giờ cô Ben sẽ mở bộ đồ chơi cho các bé xem nhé. Các bé hãy ủng hộ cô Ben bằng cách đăng ký kênh cô Ben TV. Cô Ben có rất nhiều đồ chơi cập nhật liên tục cho các bé xem. Quá nhiều đồ chơi luôn này. Đây chính là chiếc xe. Wow, đây một chiếc xe ben. Chiếc xe ben rất là đẹp, một chiếc xe ben màu vàng. Tất cả đầu xe công trường đều màu vàng luôn. Một chiếc xe ben. Chiếc xe công trường màu vàng, xe ben này, xe này dùng để chở cát đá, rất nhiều dụng cụ, xi măng. Wow, đây chiếc xe thùng xe màu vàng. Wow, quá đẹp luôn, có cả cót này, khi mà cô Ben cháu giật lùi lại nó sẽ tiến. Xe ben này sẽ chở rất nhiều, trọng tải rất là lớn. Đây là một chiếc xe chở bê tông. Wow, xe bồn chở bê tông này. Xe này có thể trộn bê tông đây. Chúng ta sẽ đổ cát, đá và xi măng ở trên này. Bê tông sẽ đổ ra theo đường này. Đây là một chân. Đây chính là nơi để đổ bê tông. Bê tông sẽ chảy ra đường này. Đây, rất xịn đúng không? Đây là chiếc bồn để quay. Nó sẽ đảo bê tông cát đá ở trong này và sẽ trộn thành bê tông tươi. Wow, sau đó sẽ đổ vào các công trình để người ta xây nhà. Chiếc xe này cũng có cót luôn. Wow, quá xịn luôn. Các bé có thể thích không nào? Wow, quá đẹp luôn. Chiếc xe tiếp theo, đây chính là hai chú công nhân. Những chú công nhân sẽ có những chiếc mũ màu vàng của công nhân đây và một bộ quần áo màu xanh. Hai chú công nhân nhìn rất là đẹp phải không nào? Wow, hai chú công nhân sẽ đứng ở đây. Tiếp theo đây chính là chiếc máy bay trực thăng của công trường. Wow, 5 cánh luôn, kinh khủng không? Quá dã man, cô Ben chỉ có thể máy bay có 4 cánh thôi, giờ có cả 5 cánh luôn. Wow, cũng có cót. Cháu giật nổi. Quá nhanh luôn, máy bay nhanh hơn cả ô tô. Để cho máy bay đậu trên chốc ô tô đi. Đậu trên chốc chiếc ô tô này. Wow, đó thôi, cho đậu ở đây đi. Còn đây là một chiếc xe mô tô. Wow, tay lái. Chiếc siêu mô tô rất xịn phải không nào? Siêu xe luôn này. Ui giời, nhanh hơn cả máy bay. Quá nhanh luôn. Siêu xe mô tô phân khối lớn. Wow, quá đẹp. Đặt ở đây. Wow. Còn đây là những chiếc bảng biển báo hiệu cảnh báo. Đây chính là biển chỉ đường hướng dẫn cho người đi đường đi lối khác đấy. Còn đây là biển cấm đỗ xe, no parking. Wow, no parking, không được đỗ xe ở đây. Còn đây chính là bình cứu hỏa. Wow, một chiếc bình cứu hỏa mini màu đỏ. Wow, phai nghĩa là lửa. Wow,
bình cứu hỏa. Wow. Còn đây là biển đổi chiều hay gì đây, cô bạn cũng không biết biển này là biển gì luôn này, cứ xếp ở đây đã. Wow. Còn đây chính là chiếc đèn xanh đèn đỏ để báo hiệu giao thông này. Đèn đỏ xe sẽ phải dừng lại, đèn xanh là xe được đi, đèn vàng là xe chuẩn bị đi. Wow. Đấy. Còn đây là biển báo hiệu công trường đang thi công. Wow. Đứng đây đi. Còn đây là cái gì cô bạn cũng không biết nữa. Đèn pha hay là cái gì nhỉ? Không biết đây là cái gì đây, hay là đèn báo hiệu nhấp nháy để cho người đi đường biết ở đây đang có công trường. Wow. Còn đây là một chiếc thùng phi này, thùng phi này để đựng dầu nhớt xăng này, rất nhiều thứ luôn. Còn đây nè, cái này để hướng dẫn này, để báo hiệu này, chỉ đường này, ngăn đường này, báo hiệu đang có công trường. Wow. Rất nhiều đồ luôn này. Chú công nhân đứng ở đây đi, đừng xe máy không. Wow. Rất nhiều biển báo luôn. Đấy. Wow. Như vậy hôm nay cô bé đã giới thiệu với các bé một bộ đồ chơi công trường. Wow. Rất nhiều đồ chơi công trường luôn này. Các bé có thể thích không nào? Hãy bảo ba mẹ mua cho một bộ đồ chơi công trường nha. Ba mẹ và các bé nếu thấy thích hãy ủng hộ cô Ben bằng cách đăng ký kênh Cô Ben TV. Rất nhiều đồ chơi đẹp đang chờ các bé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bé. Bye bye.